Cháu ơi. Mình nó mới sạch thôi. Bảo mua rồi. Cái gì kia bơ à, bơ bơ à. nhưng mà nó chưa bán. Mua đâu? Tìm 2.000. Mua đâu? Mua đi đâu? 4 quả mới đủ ăn. Đấy nhìn con bao tiền cơ. Bơ này không xúc cho bây giờ. Trên này uy tín à? Làm thôi. Chúng mình nó mới sạch mới kín thôi. Bảo mua rồi. Nó quay. Bơ to thế nhỉ? Em ơi cân cho chị quả này. Quả này được không? Quả thật đấy. 11. Đây chừng 1 cân. Em cho bác. Ai muốn chanh bà chỉ để bà bán hàng đấy. Con là 15.000. Là 10.000. Cân cho cô 2 quả đấy. 2 quả này còn xịt 2 quả. Bằng tí hết. 15.000 bà mấy thằng thì bà bảo là rồi đi hết đi. Anh em cân nhãn chị? À không, nhãn ăn. Cứ nói thế mà ai họ ngồi bảo chi là Chỉ còn tí nữa là xong ạ. mình thấy đâu Bảo mưa nhá. đều hết thầy.
Để đúng không? Woo!